những hạt giống. Hạt giống. Hạt giống cây. Hạt giống rất hiệu quả. Tôi đã tắm. Tôi để ủ. Thoảng cho ăn nước một lần. Khi mới mua trọ đã ủ cây mít mật. Bột cờ lia rất sạch. Và tôi ăn tối. Tôi gội đầu bằng dầu cây mít mật. Ít xong những luống hạt.